the pictures of the dry peatland. So if you can see here, it's kind of the characteristic is becoming like sand. So it has uh, and of course because it's dry, it lost the capacity for holding the water, and it prone also to soil erosion. And when there is a fire, of course it will it will get easy to be burned and causes the big fire. Đấy thì trên màn hình là cái đất nó bị thoái hóa, chúng ta thấy nó rất là khô và nó khô ấy. Đấy thì là khô như thế thì nó dẫn đến điều gì, tức là cái khả năng giữ nước của nó rất là kém. Đặc trưng của đất than bùn là nó rất là ướt, very wet, đúng không? Nhưng mà khi nó khô như thế thì là nó cái khả năng giữ nước của nó không tốt. Cái thứ hai là nó rất là dễ bị xói mòn, và cái thứ ba là nó dễ bị bắt lửa. Nó khô thì nó sẽ dễ bắt lửa, bốc cháy. So this is the process of the peatland degradation. If you can see the pictures here. So the first picture here is this is the peatland ecosystem in a pristine condition. So you see in the middle with the dark brown color, this is just imagine that this is a peatland. We assume this is peatland, and we have in the middle we have the deepest peatland. We call it as peat dome. And once we I mentioned before about establishing the canal, right? So this is example, and we establish a canal in peatland. Then the canal will take out the water from the peatland, and it will cause the peatland becoming dry. So you see the line, the blue line, just below the surface. It is the water level of the peatlands. In the pristine condition, the level is just near the surface, and the condition of surface is wet. But once we make the canal, the blue line is becoming lower, means that the above the blue line is becoming dry. Yes, please. Vâng, thế là đây là sẽ nói qua về cái tình trạng nó bị suy thoái đấy. Cái bức ảnh đầu tiên trên cùng đấy là chúng ta có thể thấy là đất than bùn màu nâu, và nó một cái lớp đất rất là dày ở giữa, đúng không? Ở giữa rất là cao, độ sâu, độ dày của đất than bùn rất là lớn, đúng không ạ? Và ở trong tình trạng rất là tốt, đấy là đất than bùn chưa có tác động gì cả. Khi mũi tên sang cái thì bên cạnh ấy là chúng ta thấy là người ta có bắt đầu người ta đào kênh, người ta đào cái kênh ở xung quanh ấy. Thì khi người ta đào kênh như thế là cái nước nó sẽ hút cái nước vào trong đất than bùn, và mất nước, đất than bùn mất nước đi, đúng không ạ? Và cái quá trình ấy tiếp tục cứ diễn ra cho đến quay trở lại đây, thì là cái quá trình nước nó càng ngày càng mất đi, nó giảm đi lượng nước rất là nhiều. Okay, so and then we do more, activities which leads to degradation. For example, we make more canals in the peatland. It will lead more degradation in the peatland, and the peatland will becoming more dry. So it will lead to this is the end stage of the degraded peatland. So peatland will become dry. But if we in the peatland in Long An, we saw a canal, and the canal was established for the agricultural irrigation. But then, once we build the canal, it will make the surrounding of canal will becoming dry, and the way how to re-wet it is to make the canal blocking. Để và các bạn thấy nhé, tức là khi mà ở những cái vùng đất than bùn ấy, ở xung quanh nó là người ta đào kênh mương, vì làm nông nghiệp mà thủy lợi, đúng không? Người ta phải dẫn nước, nhưng có thể người ta phải đào thêm kênh để người ta dẫn nước tưới tiêu, đúng không? Thế và nhưng mà nếu mà người ta làm như vậy ấy, thì là nó sẽ làm cho cái đất than bùn nó mất nước đi, đúng không? Nó bị mất nước đi, giảm độ nước đi. Thế và cái cách để mà tức là bị suy thoái đấy, giảm nước đi, tức là nó đang bị suy thoái, và để mà tránh cái suy thoái đấy là đôi khi là người ta phải chặn những con kênh này, chặn kênh này để cái nước nó đứng lại, để giữ nước ở đó. Okay, so
to keep the peatland intact. So why we need to conserve the peatland? Because when we convert peatland into other land uses, for example, agriculture, or maybe like plantation, or maybe like we destroy, we fell the trees, and then it's becoming, the vegetation in the peatland is lost, then peatland will degrade it. It is very easy to, to destroy the peatland, but it's very, very difficult to restore the peatland. Vâng, thế và một điều quan trọng là cái đất than bùn ấy thì để mà hình thành lên nó thì mất rất là nhiều năm, thì cũng như là để mà phục hồi được nó thì cũng rất là lâu, nhưng mà để mà phá hủy nó thì rất là nhanh. So, for example, for felling the trees is very quick, right? We can do it very quick, just fell the trees like that. And for, for building the canal also, it doesn't take time. Maybe like for weeks, for example, for months, we can just build the canal. But the thing is, to restore, if the pit fires occur, for example, pit fires will occur for maybe weeks or months, and it will make the organic matter just gone like that, vanish just like that, and very fast, very fast. But then for restoring the peatland, for forming the peatland, it will take very, very long time. It will take about hundreds years or maybe thousands years. Đấy thì tôi cũng chỉ muốn nhấn mạnh lại á, là ví dụ như là mình đào một cái con kênh có thể là mất 1-2 tháng mình có thể đào xong một cái con kênh, đúng không? Để mình cấp nước cho cái vùng nông nghiệp ở xung quanh cái đất than bùn đó. Thế nhưng mà khi mà mình đào kênh thì là nó sẽ làm cho cái vùng đất đấy nó suy thoái, bùn suy thoái, và để mà phục hồi lại thì phải mất đến rất là nhiều năm, hàng trăm năm mới có thể phục hồi nó lại, và không bao giờ phục hồi lại được cái tình trạng ban đầu của nó nữa. So for example, based on research in Central Kalimantan Province in Indonesia, there is research that was published in 2002. So the result shows that the pit depth of 0.5 meters into 1 meter, actually the edge of the pit, the pit with the depth 0.5 is 1 meter, is 140 years old. 140 just for forming like 0.5 into 1 meter, and then for 1 meter into 2 meters, the age is about 500 to 5,400 years old. So it shows that the formation time for peatland is very, very long time, but when it is degraded, it will gone very fast, very quick. Đây có một cái nghiên cứu mà chúng tôi đã tiến hành ở Kalimantan, miền Trung Kalimantan, Indonesia. Chắc là miền Trung Kalimantan ở Indonesia nó có rất là nhiều đất than bùn, và người ta tiến hành một nghiên cứu ở đấy để người ta xác định được cái độ sâu của đất than bùn cũng như là cái tuổi của đất than bùn ở đó, thì người ta ra được những cái phát hiện như thế này. Ví dụ như là để có một cái đất than bùn với cái độ dày là từ 0,5 m cho đến 1 m thì nó phải mất 140 năm. Cứ như vậy nhé, đến 1 m cho đến 2 m là nó phải mất đến bao nhiêu? 500 cho đến 5.400 năm. Thế mà nếu mà để có được một cái đất than bùn mà nó có độ dày từ 8 m đến 10 m thì người ta phải mất đến 13.000 cho đến 25.000 năm. Thì để nói được cái thời gian hình thành rất là lâu, nhưng mà để nó suy thoái thì nó sẽ diễn ra rất là nhanh. Okay. So in Vietnam, the pit depth is around, I got information from Dr. Ting just this morning, that the pit depth in Vietnam is around 1.5 meters in average. But in Indonesia, the pit depth can reach to 20 meters depth. Và sáng nay thì là thầy Vĩnh cũng có chia sẻ với tôi rằng là ở Việt Nam ấy thì cái độ dày trung bình, cái độ sâu trung bình của đất than bùn là nó khoảng là 1,5 cm, 1,5 m, 1,5 m nhé, 1.5 meters, right? Yes. Thế nhưng mà ở Indonesia thì chúng tôi có những cái vùng đất than bùn mà cái độ sâu của nó là lên đến 20 m, 20 meters. Yeah. Yeah. So you can imagine how many years
needs to form 20 meters gap on peatland. Các bạn có thể tưởng tượng được là đối với những cái vùng đất thành bùn mà có cái độ sâu là 20 mét thì nó mất thời gian lâu như thế nào để hình thành được, đúng không? Okay, so maybe I'm gonna stop here for some time. So is there any question till now? Tôi xin dừng lại ở đây tạm dừng một chút ạ, để hỏi xem là có ai, có bạn sinh viên nào có câu hỏi gì hoặc là chia sẻ thêm một cái bình luận gì thêm về những cái điều mà chúng ta vừa chia sẻ không ạ? Just raise your hand if any. Có ai có câu hỏi hoặc là bình luận gì thêm hoặc là làm rõ gì không ạ? Các bạn mạnh dạn lên nào. Tom, I'm so nervous because everybody here is very quiet. So I don't know what to do actually. Tại vì sao nếu mà các bạn rất là yên tĩnh và không có câu hỏi gì thì làm cho tôi lại càng run và tôi không biết là tôi đang nói những cái mà có thể các bạn đang mong chờ hay không, thì điều là các bạn có thể là sôi nổi lên một chút không ạ, để làm cho tôi cảm thấy yên tâm hơn không ạ? Okay, then how about continue with the quiz? I think it will be more interesting with the quiz, yeah? Hoặc là nếu không có câu hỏi thì sẽ sang phần câu hỏi vui nhé. Okay, so let's continue with the quiz. I have a question related to the peatland degradation. The question is, please start. Yeah, cái câu hỏi là trong những cái hoạt động sau đây ấy, thì cái hoạt động nào không dẫn đến suy thoái đất than bùn? A là cái việc mà chuyển đổi rừng, chuyển đổi các cái đầm lầy đất than bùn thành nông nghiệp. B là chặt cây trái phép. C đó là trồng những cái loài thực vật mà bản địa và sinh trưởng tốt ở đất than bùn. Và D đó là khai thác đất than bùn. Okay. Excuse me. Can you choose one of them, your friend, to answer? Just choose one. Okay, raise your hand, please. Okay, you choose one of them. Em xin lỗi, tức là em có thể tôi chọn một bạn sẽ hỏi chọn một bạn. And Em có thể chọn ai cũng được. Bạn giơ tay cao đúng không? Mời em. I'm so yes, her friend. Okay, thank you. Yes. Dạ em xin tự giới thiệu là em tên là một cái người học khoa học cây trồng khá cho thứ bảy em chọn không tên. Okay, so I'm crop science. And I chose C. Thank you. Bạn Okay. chọn C ạ? C, yeah? C. Okay, do you think it's correct answer or not? Chúng ta có đồng ý với bạn không ạ? Ai có câu trả lời khác không ạ? I asked if anyone has a different answer. C, yeah? Okay. Có ai có câu trả lời khác không? Em đúng không? Tôi thấy em có câu trả lời khác đúng không? She has a different answer. Okay, what is your Câu trả lời answer? của em là gì? What is your answer? I choose D. D. Okay, thank you. So let's see the answer. The question is the following activities cause peatland degradation except. So there is an except, yeah? So the answer is actually, let's see, 3, 2, 1. So here, maybe I will explain it a bit. So the peat conversion will lead to peat degradation, conversion into the agriculture or plantation. And then illegal logging, felling the trees, will lead into degradation also. Peat mining means peat extraction. So it will lead also into peatland degradation. So planting peat native species. Planting is rehabilitation, related to vegetation rehabilitation. So it will not lead into degradation at all. So that's the answer. So by the way, yeah, thank you very much for your contribution also. So and thank you for your answer. We will continue with the next question, and it is related to the characteristics. When the peatland is becoming dry, it will
the characteristic will change compared to the wet condition. So the question is, please start. Ok, câu hỏi tiếp theo là khi mà đất than bùn nó bị khô ấy, nó bị dry khô thì nó sẽ có những cái đặc tính sau đây, ngoại trừ nhá. A là nó sẽ mất cái khả năng giữ nước. B là nó sẽ dễ bị bốc cháy. C là nó dễ dẫn đến là xói mòn đất. Và D là cái khả năng hút nước cũng như là giữ nước cao. Would you like me? Just choose your friend. Em chọn một bạn. Choose one. I don't know. Chọn bạn em thôi. Okay, no problem. No problem. Không vấn đề. You know, Ok. that's fair enough. It's okay. So, Là chọn người nhà luôn đúng không? thank you, yeah? My name is Huỳnh. My major is soil science. Soil science. And your answer is? Và câu hỏi là B. The ability to absorb and store water is high. So why it is, where should be, why it is. tại sao em lại chọn D? Tại vì khi mà nó đang nguội thì thấy thì nó bị khô. Nó bị khô. Bị cháy rồi. Yeah, because when it becomes dry, of course it cannot absorb and store water well. Yeah, that's correct. Wow, I'm so happy, like everyone here is paying attention very much. So the answer is D, and your explanation is correct. And I still have other question. It is related to pit depth. So I explained about the research in Central Kalimantan in Indonesia. The question is, please start. Ok, bây giờ câu hỏi này là về cái câu hỏi liên quan đến cái độ dày và cái tuổi của đất than bùn ấy. Nào, liên quan đến cái nghiên cứu triển khai ở miền Trung Kalimantan thì cái đất than bùn có độ dày từ 1 đến 2 mét thì nó phải mất bao nhiêu năm để hình thành lên? Oh my God, I don't know. Không biết là phải chọn ai đây. You ask someone. Anyway, choose one. Yeah, okay, with the black jacket. Okay, thanks, Han. Yes, please, your name and major. My name is Quang. I am a senior student of social science. Okay. Your answer is? My answer is C, 500 to 5,000 to 14,000 years. Yeah, sure. Okay, thanks. So, his answer is C, 500 to 5,400 years. Okay, let's see the answer then. 1, 2, 3. Thank you. Okay, how about continue with the lecture? I think only, okay. So I would like to share about the peatland restoration because I already explained about the peatland degradation and what we should do if there is a degraded peatland. Whether we just let it like that as it is or we need to do something. Of course we need to do something. And what is that? We need to restore the peatland. We need to restore the degraded peatland. So how to restore? There are 3 approaches actually for restoring the peatland, degraded peatland. First is when the peatland is becoming dry, we need to re-wet it. Re-wet. So by conducting peatland re-wetting. And the second approach is when there is the peatland is in a open condition and there is no vegetation. Of course, we need to do the vegetation rehabilitation by planting native species because that's the easier way. By choosing the peat native species, so the probability to grow for the plant is very high. And the third is because in the peatland there are communities and they have the interaction with the peatland. So we need to help them to increase their livelihood, economics from the livelihood. But then this livelihood should be the sustainable peatland, related to sustainable peatland utilization. Ok, thế nếu mà bây giờ các
than bùn mà nó bị degraded, tức là nó bị suy thoái, thì chúng ta sẽ phải làm gì để mà restore, để phục hồi nó, đúng không? Thế thì là có ba cái cách để mà phục hồi. Cái thứ nhất đó là chúng ta phải có những tác động về thủy văn. Ở đây cụ thể là chúng ta phải re-wet nó, tức là làm ướt trở lại cái đất than bùn đấy. Cái thứ hai là chúng ta sẽ phải phục hồi cái thảm thực vật, tức là chúng ta phải trồng cây, đúng không? Và cái cây trồng là mình nhớ là trồng cái loại cây là pit native species, là những cái loại cây mà bản địa ở cái vùng đất than bùn đấy mà nó sinh trưởng nó tốt trên cái vùng đất than bùn đấy, tóm lại loại cây phù hợp, đúng không? Và cái cuối cùng đó là tại vì sao khi mà nó bị suy thoái, có nghĩa là cộng đồng nó có tác động, thế bây giờ để làm sao để người ta không tác động vào đấy thì mình phải có những cái mô hình sinh kế cho người ta, đúng không? Thì cái C đó là chúng ta phải giới thiệu những mô hình sinh kế vừa mang lại giá trị kinh tế cho họ mà lại vừa bền vững về mặt môi trường. So this is the picture of the peatland rewetting. So if we want, if the peatland is becoming dry, we need to rewet it, and this is the activity of rewetting. And what they are doing is building the canal blocking. So where there is a canal, they make the blocking for the canal. That's one of the activities of peatland rewetting. And also this is the pictures of the canal blocking in peatland in Indonesia. And the next, here also you can see the pictures of peatland rehabilitation by planting trees. So this is the activities of the peatland restoration. Còn cái hình ảnh trên này chính là cái phục hồi lại thảm thực vật, và chúng ta thấy người ta đang trồng cây, đúng không? They go to the rocking slide. Okay, sorry. Thế còn là cái này ấy, là cái một hình thức là người ta phải chặt cây, như tiếng Anh nó là kernel blocking, block kernel lại để là một biện pháp mà chúng ta sẽ làm giữ nước, làm ướt lại cái vùng đất than bùn đấy. Okay, so to avoid the peatland degradation, we need to consider about the best practice management in a peatland. So when there is a peat swamp forest, a pristine peat swamp forest, it is better for us not to do anything, not to disturb the peat swamp forest. But when the peatland is becoming degraded, of course, as I mentioned, we need to do the peatland restoration. And how about doing cultivation in peatland? Is it a lot or not? So the answer is yes. We can utilize the peatland for cultivation, but there are some requirements. For example, we cannot drain the peatland. We cannot thrive a peatland. And then we cannot use the fires for any activities in peatland. And then also we cannot fell the trees in the peatland because it will lead into peat degradation. And we recommend if the people that want to do the cultivation in the peatland, we recommend practice, we call it as paludiculture. Ok, bây giờ là nói về các cái nguyên tắc mà để quản lý đất than bùn một cách tốt nhất. Thì cái thứ nhất là nếu mà đất than bùn này nó ở vẫn cái dạng là pristine, trên màn hình này các anh nhìn thấy không? Tức là đất than bùn đấy, cái khu vực đấy nó vẫn còn chưa có cái tác động gì, tốt nhất là giữ nguyên thể trạng của nó, có làm điถึงtác động đến làm nông nghiệp, khai thác công nghiệp ở đấy. Thế còn nếu mà nó đã bị degraded, tức là bị suy thoái rồi, thì nguyên tắc là chúng ta sẽ phải cấp lại nước cho nó, làm ướt trở lại nó, re-wet nó, đúng không? Và phục hồi thảm thực vật. Câu hỏi được ra là đất than bùn có thể dùng để mà canh tác được không? Thì câu trả lời là có, tức là chúng ta có thể canh tác được trên vùng đất than bùn, nhưng phải tuân thủ một số những nguyên tắc. Thứ nhất là chúng ta sẽ phải đảm bảo là chúng ta canh tác gì đấy canh tác, nhưng mà chúng ta không có làm khô và mất nước ở cái vùng đất than bùn đấy. Thứ hai là chúng ta không có các hoạt động là đốt gì cả. Ba là chúng ta không có cách chặt cây, và thứ tư là chúng ta sẽ có các cái mô hình nông lâm kết hợp. Okay, and what is the paludiculture? Paludiculture is a concept for planting trees in a degraded peatland area, but there are three principles in paludiculture. First is that we need to choose the species which can grow well in wet conditions, which is peat native species. And the second principle is we need to choose the species which has economic value. And the third principle is that
if possible, then we need to choose the species which can, provide more biomass for the peat formation. Vâng, thế thì bây giờ các cái nguyên tắc của cái nông lâm kết hợp chúng ta nhìn trên này thì chúng ta để chúng ta học một từ mới để chúng ta học trong ngành nông nghiệp đúng không? Là một cái từ tiếng là Paludriculture, tức là trong mọi người thì vẫn dịch là nông lâm kết hợp. Đấy, thế thì cái Paludriculture này cái nguyên tắc của nó là gì? Có 3 nguyên tắc chính. Thứ nhất là chúng ta sẽ phải canh tác những cái loài cây mà canh tác loài cây gì canh tác nhưng mà cái loài cây nó không dẫn đến là khô, làm khô là mất nước của cái khu vực đất thâm vùng đó, đúng không ạ? Nên chúng ta phải chọn những loài cây mà nó bản địa, nó sinh trưởng tốt. Cái thứ hai đó là chúng ta cái loại cây nó sẽ phải cung cấp những cái giá trị kinh tế, đúng không? Và thứ ba đó là chọn những loài cây mà nó có thể sản xuất ra sinh khối, tức là nó vừa mang lại giá trị kinh tế nhưng mà nó lại tạo ra những cái hàng thực vật, đúng không? And this is the pictures of the polyculture practice. As I mentioned before, in Vietnam, people they are using the coban for making the woven and handicraft, woven craft. So this is the case in Indonesia. Purun, they are using purun for making the woven craft, and they produce also some, the craft like this, and they export these products to they export these products. Vâng, thế và chúng ta thấy là đây ví dụ như một cái loại cây là lại quay trở lại cái cây mà chúng ta thấy là nó hay có giá trị kinh tế ở cái vùng đất thâm vùng là cái cây cỏ vàng, đúng không? Cây cỏ vàng ở Indonesia gọi là cây Purun, thì người ta sản xuất được những sản phẩm như này của thủ công mỹ nghệ, và những cái sản phẩm này có người phương Tây người ta rất là ưa chuộng và người ta xuất khẩu những sản phẩm này sang các nước phát triển này, mang lại những nguồn thu nhập tốt. So another example is related to polyculture is planting the gelam. Gelam is Indonesian language. Melaleuca, yes. Melaleuca, or in Indonesian is gelam. There is the same species. So this is a pictures from Melaleuca forest and Long An. So we can use the leaves of this Melaleuca for essential oil. Hoặc là cái thứ hai mà tôi cũng thấy là nhiều nơi người ta khai thác để người ta có giá trị kinh tế đó là trồng tràm. Tràm thì bạn biết là tràm người ta khai thác lá để người ta chiết xuất ra tinh dầu tràm, đúng không? Okay, so the next will be. I think I need to create also for another quiz. I have another quiz for now because I see that all of you look tired, so I will give more quiz now, just for refreshing. So it is related to the peatland restoration. I have a question for all of you. Please start. Ok, có vẻ mọi người các em trông hơi mỏi mệt, đúng không ạ? Thế thì phải có một chút câu hỏi để cho chúng ta tìm ra. Đó là câu hỏi là một trong những cái hoạt động để mà phục hồi lại đất thâm vùng là một nhé. A đó là chúng ta sẽ xây kênh. B là chúng ta sẽ trồng những cái loài cây đất khô trên đất thâm bùn. C là chúng ta sẽ làm ướt trở lại đất thâm bùn đấy bằng cách là chúng ta sẽ block những cái cơ neo ấy lại. Và D là chúng ta sẽ đốt cái đất thâm bùn đó. Okay, I think I need help. Dr. Pink, please help me to choose one of your the students. Everybody. Okay, thank you, Dr. Pink. Yes, please. Name and your major. Em tên Tính, đến từ lớp nông nghiệp công nghệ cao K47. Và đáp án của em chọn là câu C. C. And The this major, one, the major. high-tech agriculture. Okay, and your answer is C. why C? Why do you choose C? Hai để chọn C. Vì nãy giờ em có Tại vì em tin rằng là đúng. Okay, so your answer is C. One of the activities in restoring peatland, first is rewet the peatland, right? Rewet. Second is rehabilitation, and third is helping community to increase their economic. So your answer is correct. Ok,
prepare for that. It is related to Paludi culture. I hope that all of you pay attention in Paludi culture topic. So the question is, okay, Sam. Cái này nó liên quan đến cái Paludi culture đấy, không nhớ cái cụm từ này không? Paludi culture nhé. Học lên là một cụm từ chuyên ngành đúng không? Trong tất cả những nguyên tắc sau đây thì đều là nguyên tắc của Paludi culture ngoại trừ A, tức là trồng những cái loài cây bản xứ bản địa. B là trồng các cái loài cây mà mang lại giá trị kinh tế. C là trồng các cái loại cây trên đất khô thích hợp với lại dry land đất khô. Và D là trồng các cái loại cây mà nó có thể tăng được sinh khối cho cái việc hình thành đất vùng. Maria, choose one. Oh, okay. Okay. Dạ, xin lỗi bạn. A, B, C, D. B. Tôi cảm ơn Như. Như is a second year student of B, yeah? B. B. Yeah. B. Đây nguyên tắc nào không phải là nguyên tắc của Paludi culture. Cảm ơn các bạn. Như chọn B, tức là trồng những cái loại cây có giá trị kinh tế. MK, do you have any idea? The answer is B. So Oh, let's give them a chance to think. Okay. Yes. Well, I think the answer is not yet correct. So, but I will give one more chance to answer. It's not B actually. So, one more Đây không time. phải là câu trả lời đúng, nhưng mà em sẽ có cơ hội để trả lời tiếp. Để em trả lời tiếp. Okay, please. C. It's A, C. So, why you choose C? Tại sao? Quên đấy hả? Nguyên tắc nào là nguyên tắc của Paludi culture? Nguyên tắc nào không phải là nguyên tắc của sự kết hợp? Là C, tức là trồng những cái loài cây trên đất khô, trồng những cái loài cây mà phù hợp với đất khô. Không biết vì sao? Yeah, because she set up planting dry land species, but dry land species are not suitable for peatland. Okay, that's correct. So your answer is correct. Thank you. So what I would like to emphasize here is we need to conserve the peatland ecosystem. We need to restore the degraded peatland ecosystem because what? Because peatland is ideally wet, and if we protect the peatland, then we will support the climate change mitigation also. So this is very important. Always remember that peatland ideally wet and peatland should be wet. So I think that's all that I wanna share to all of you. So thank you very much for your attention and for joining in this general lecture. And yeah, I will give the time to Professor Mia. Thank you. So thank you so much, Dr. Eddie, for your nice overview or general lectures about peatland. Thì học biết là các em sau cái bài giảng của cô Eddie đó, thì các em có đặt câu hỏi của các em, chúng ta có câu hỏi nào vấn đề gì chúng ta trả lời gì không? Chắc là chúng ta cũng cỡ khoảng khi 50 phút đến thời gian này. So, Dr. Eddie, so the student also makes some questions to ask you. My name is Anh. Manager Plant Production. Em muốn hỏi là trong canh tác trên đất thâm bùn á, thì chúng ta có biện pháp hóa chúng ta có thể sử dụng compost hay là phân hữu cơ để cải tạo nó được không?
for your question. So integrated peatland, when we want to utilize the peatland for cultivation, it is okay for using biofertilizer. So actually to increase to improve the condition of the peatland so that the cultivation plantation can grow well. It is absolutely fine, but which cannot actually need to avoid is using overdose chemical fertilizer. Overdose. But using chemical fertilizer in a very precise dose is okay, but over is not allowed also. So using fertilizer is okay. The most important is choosing the plantation species which can grow well in a wet condition. So if it is dry, you need to re-wet it first and then plant it, and avoid the drainage. That's the most important. So biofertilizer is okay. Yes, organic fertilizer or biofertilizer is absolutely fine. It is okay. Vậy thì cô trả lời cho anh em là thứ nhất là đối với cái đất thay vùng của mình và cái khối hồi lại chúng ta phải sử dụng cây trồng và cái cây trồng trong mô hình nông lâm kết hợp với là agriculture thì trong cái mô hình đó là cái em lưu ý là khi chúng ta thực hiện mô hình đó là cái cây thì chúng ta sử dụng thứ nhất là nó phải chịu cái điều kiện không nước các em, chúng ta phải có cây khô thì phải tháo nước ra thì lúc đó các bạn ăn uống cái đất của mình. Cái thứ hai nữa là cái cây đó nó men phải trồng làm sao đó mà men thu làm thì cái sinh khối của cái cây đó nó phải trả lợi cho cái trên nền cái đất không vùng của mình phải có một cái lượng sinh khối nhất định, chứ nếu mà chúng ta thu hết cái sinh khối mà chúng ta không trả lại cái sinh khối để cái tích lũy ở trong cái đất không vùng của mình thì nó sẽ không thành cái mô hình của mình chúng ta lưu ý. Và cái câu hỏi em trả lời thì hoàn toàn chúng ta có thể sử dụng cái phân hữu cơ là một. Thứ hai là các cái chế phẩm sinh học tức là phân bón sinh học để chúng ta gia tăng cái độ tự nhiên. Và cái điều tối thiểu là chúng ta có việc sử dụng phân hóa học nhưng mà chúng ta sử dụng một cái độ nó an toàn. Còn nếu mà chúng ta sử dụng vào quá liều đó thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tiến trình suy thoái của cái đất năng lượng của chúng ta. Và nếu chúng ta có trồng cái mô hình là nông lâm kết hợp thì mình sẽ lưu ý. Thành ra là cái mô hình của mình làm sao phải có nước ở trong đó để giữ. Còn nếu như tháo nước ra có nghĩa là cái đất năng lượng của chúng ta bị suy thoái, là cái vấn đề sạch luôn và cái đất năng lượng sẽ dễ bị ra. Em xin phép đặt một câu hỏi, thì đó em cũng cảm thấy nó hơi phức tạp. Tại vì đa số đất ven vùng ở đồng sông Cửu Long thì nó chiếm ở hai cái vùng chính là U Minh Thuận và U Minh Hạ. Tuy nhiên ở đây cái hệ sinh thái rừng chính của nó lại là rừng tràm. Mà em đọc được một số bài báo thì nó nói là cái độ dày cái tầng hang bùn thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái hệ sinh thái rừng tràm, có nghĩa là cây tràm nó sẽ không biến chủng được hay là nó sẽ không phát triển như cái cây tràm bình thường khi có cái độ dày của tầng hang bùn nó quá dày. Nhưng mà cái vấn đề ngược lại em cảm thấy nó hơi mâu thuẫn là đất hang bùn là cái nơi mà dự trữ carbon trong đất, mà nếu mà cái độ dày càng dày thì cái mình sẽ dự trữ được càng nhiều carbon. Nhưng mà tuy nhiên có một số bài báo thì nó lại nói là cái độ dày của tầng hang bùn nó sẽ là ảnh hưởng tới cái cây tràm. Mà đa số thì đất hang bùn ở đồng sông Cửu Long thì lại là rừng tràm. Em cảm thấy nó mâu thuẫn, em không biết là cô sẽ suy nghĩ như thế nào về điều này để em hiểu hơn về cái đất hang bùn. Nó là mâu thuẫn. Đến mức độ nào đó thì càng ảnh hưởng từ xa.
Okay, so thank you for the question. So the deeper pit, when the peatland has deeper, of course the organic matter is higher than the shallow pit. So the deep pit is different from the shallow pit, and it will lead also with the the variety of the species. So for example, in the shallow pit and especially in the degraded peatland, what we can see is only Melaleuca. We cannot find other species. So Melaleuca is the pioneer species in peatland. So it can grow well in peatland. Even when it spitfires, the Melaleuca will grow, naturally easily. But with other species, it is more difficult to grow. So when there is the easy thing is when you see the pristine peat swamp forest, the variety of the species is many, right? It's very many species you can find in a pristine peat swamp forest, from the shrub and until the trees, forest trees. But in the and the pristine forest is used to have the deeper pit, not shallow. But in the shallow, what we can find in the degraded is only Melaleuca. So it's not when the pit is formed and it's becoming thicker and thicker, it will also impact in the species, in the variety of the species, and that is why the pit, because pit is formed from step by step, right? And then when it's becoming deeper and pit is becoming thicker and thicker, and then it will create like a new ecosystem, and then it will have more variety of species. Như là cô giải thích là đúng là như vậy, tức là cái lớp mà thang bộ của mình càng dày, có nghĩa là cái lượng carbon nó là cái tiết hữu cơ nó nhiều. Tuy nhiên thì theo cái quan sát của cô thì cô thấy là khi mà chúng ta thấy cái đất thang bộ bị suy thoái từ chúng ta đã khai thác sử dụng tích thì nó sẽ giảm xuống, thì cái tầng thang bộ nó giảm như vậy thì chỉ có cái cây Melaleuca, tức là cây tràm là nó chịu được ở trong đó thôi. Còn cái mà cái đất thang bộ nó có cái độ dày mà nó dày hơn em, ví dụ như ở như là trong cái bản nhạc thì có ở Indonesia thì có thể lên tới 20 mét. Thì chúng ta thấy là khi mà với cái hệ sinh thái ở trong đó thì cái hệ sinh thái giữa cái thang bộ mà phân hủy điều này chúng ta bị suy thoái đó, thì cái sự đa dạng về cái thảm thực vật nó ít hơn so với cái nhóm mà cái thang bộ có cái chiều sâu, cái chiều dày nó dày. Tại vì cái sự tích lũy của thềm hữu cơ này là nó sẽ dẫn đến cái thảm thực vật của chúng ta có nhiều dạng cây trồng, tức là đa dạng cây trồng khác nhau. Cái dạng ví dụ như cây cỏ, sau đó thì cây cao hơn nữa, thì sau đó thì nó sẽ theo thời gian nó tích lũy dần. Và với sự tích lũy này sẽ thay đổi cái hệ sinh thái trong đó của chúng ta, tức là thay đổi về cái cảm quan, về cái thảm thực vật này nó có nghĩa là làm cho cái hệ sinh thái. Nhưng mà đối với cây tràm thì không phải phát triển được ở trong cái vùng mà có cái đất cao, là tại vì nó sẽ không có cái bát rễ và nó chỉ để một nhà. Okay, I just without microphone. I just have some more additional explanation for her. Mấy em biết cái trên này trước là cái trong bùn, cái câu hỏi của Vi á, nó có một cái như này nè. Cái ở trong rừng thang bùn á, trong rừng tràm mình, cái hạn như rừng ở Hải dưới thang bùn á, thì thật ra nó không phải chỉ là tràm không đâu. Các loại dây cỏ và dây leo á, cỏ và những cây thuộc ngọn dương sĩ, ví dụ như cây khi bằng kêu cái lao chọi á, người ta kêu chọi á, nhiều lắm. Cái đó nó đóng góp rất nhiều trong cái chuyện hình thành thang bùn, chứ không phải là riêng chỉ tràm không. Nhưng mà cái giống như cái hệ sinh thái của nó, hạn như khi thang bùn mình ở vùng đồng bằng sông Long ngay khoảng 1,5 mét, và tôi thấy là
cao á, thì trong cái hệ sinh thái đó là mình ở đây là cái vùng đồng bằng, thì trước đó nó không phải là trên cái vùng trũng đó là nó hình thành một cây tràm, mà nó phải là các loại cỏ loại nó tích lũy chết dần dần nó tích lũy lại, rồi sau khi bắt đầu nó nhô lên á, nhô đất tích lũy bắt đầu nhô lên á, thì lúc đó là cái cây tràm nó mới phát triển. Chứ tôi không nghĩ là lúc đầu nghe là tràm đâu, từ cái trong tự nhiên nha, thì nó có cái là nó cái chuyện đổ ngã thường cái trên dưới cái hệ sinh thái hiện nay của cái hệ sinh thái rừng của Thăng Bùn mà rừng tràm trên đó, thì hiện nay như vậy trong thời điểm hiện nay đó là cây tràm, cái cây thân lớn á, là cây gỗ là cây tràm, nhưng mà cái chuyện cái chuyện đổ ngã đó là lý do khác, chứ không phải là do cái độ dày Thăng Bùn dài như mình có 1 mấy 2 mét rồi nó dày mà nó đổ ngã, không phải. Cái dày nó đổ ngã là như là cái khi mà cái cây tràm á, nó cũng là cái cây nhập nước, nhưng mà cái đường nó vẫn phải có ống khí, tức là như dưới tự nhiên mình có mùa mưa, có mùa khô, thì cái mùa khô nó phải cái nước trong rừng trong cái bùn nó tụt xuống một ít, nó mới tụ hoàn toàn để nó khô hết đâu, nó không lắng xuống mà nó tụ nước, thì trong thời gian đó tràm phát triển nó tốt. Tôi thấy trước đây vậy, nhưng mà cái khi mà anh quản lý mà chẳng như cho ngập nước thường xuyên á, ngập nước thường xuyên mà chẳng như để chống cháy á, thì người ta cái quản lý hiện nay tôi thấy là nó bao hết vẫn giữ luôn nước luôn, thì nó sẽ dẫn đến trường hợp là úng, và lúc cái rễ nó yếu, cây rễ nó yếu, lúc nó đổ ngã nhiều hơn. Còn cái chuyện mà nó tức là khi mình quản lý không đúng á, thì nó sẽ dẫn đến là nó rễ nó yếu, nó chết và nó đổ ngã nhiều hơn. Chứ còn cái chuyện nó đổ ngã là vẫn có, tại vì khi cây nó càng lớn lên trên á, thì lúc mà những đợt mưa gió mạnh á, thì những cây lớn nhiều lúc nó phát triển nó chen nhau, và cái trọng tâm của nó bị lệch không đúng, thì lúc nó chỉ cần lực mạnh đẩy rồi nó cũng ngã. Mà chuyện mình ngã cái cây thân gỗ trong rừng tràm á, đó là chuyện bình thường, tại vì đó là cái sự phát triển tự nhiên của nó, để nó tích lũy cái thân xác, nó là cái cơ trong rừng. Nên không cái chuyện đó em nói là đúng đó. Tôi thấy là nó ở dưới U Minh Hạ là nó bị nhiều, nhưng mà phần lớn là do nó bao. Cái câu hỏi thì giải thích đó là ngày như hôm qua là tại vì cái lúc quan với rừng tràm Trà Sư đó, thì ở trên đó người ta cũng nói như vậy, mà khi mà đi vào rừng tràm thì sẽ thấy là cái cây tràm nó đổ ngã rất nhiều. Lúc đó là bên ban quản lý tràm là đề nghị phải rút cái mực nước xuống, tại vì nếu mà họ giữ mực nước cao quá thì cây tràm không có chịu được hai cái chuyện đó. Mặc dù là đất Thăng Bùn ở trên nó không, nhưng mà với cái nếu mà nước liên tục thì tràm không phát triển được, thành ra là buộc là ngay từ hiện tại ở rừng tràm Trà Sư phải tháo nước ra bớt để cũng như để cho cái cây tràm nó phát triển tốt để nó bắt cái là cái vấn đề này thấy là nó cũng là một cái vấn đề trong cái quản lý xã hội, cây trồng các cái trên việc làm cái hoạt động. Xin chào, em tên Định, em là học viên của lớp cao học biến đổi khí hậu và nông nghiệp và nhiệt đới bền vững. Em xin hỏi là đối với cái hiện trạng này, các cái đất Thăng Bùn cũng là một cái dạng nguồn tài nguyên thiên nhiên, theo đánh giá nó là tài nguyên thiên nhiên và nó cũng nên khai thác. Thì theo chuyên gia thì đánh giá cái mức độ khai thác như thế nào đối với cái tài nguyên này, nó sẽ là phù hợp trong điều kiện của Việt Nam, đồng bằng sông Cửu Long, và hiện tại ở bên nước của các nước kia thì mình đang khai thác như thế nào? Xin lỗi. Yeah, thank you. So, from the point of view of scientists, the peatland ecosystem, because it has really characteristics, so we cannot exploit it at all. We cannot. So why? When we need to utilize the
peatland. So it is recommended, like for example related to livelihood, somehow that we use only the non-timber forest products, so without felling any trees, for example, and not convert it into any other land uses. So there is no, like it is difficult to say that till what level it can be allowed, but the thing is when there is a peatform forest, it is not allowed actually to disturb this peatland ecosystem. It means that it is not allowed to, to do anything, everything which is cause the disturbance into the peatland ecosystem. So, as I mentioned before, that if we need to use it, so use the peatland ecosystem within a sustainable way. And how about in other countries then? Well, for example, in Indonesia, we have lot of oil palm plantations, and of course for establishing this plantation, we need to build the canal, means it causes the peatland becoming dry. What we can do is we try to increase the water level. So, for example, for oil palm plantation, we used to keep the water level into 60 till 80 centimeters below the surface. But then what we try to do is to increase the water level, because there is a regulation also in Indonesia that all of the peatland management should keep the water level into 40 centimeters below the ground. The purpose is to create the moist or wet peatland condition. Even though in fact it is very difficult to get the moist with a 40 centimeters groundwater level. So this is very challenges. Talking about the peatland, it's very challenges. Câu trả lời của cô là thực ra thì cũng rất là khó để chúng ta tức là chúng ta sẽ có một cái con số cụ thể để chúng ta sử dụng bao nhiêu cái vấn đề cái sử dụng đất thăng vùng, nhưng mà chúng ta lưu ý là để cái sử dụng đất thăng vùng hiệu quả và nó bền vững thì chúng ta lưu ý là chúng ta nên sử dụng cái cây nó gọi là non-timber, tức là cái sử dụng cái nguồn mà không phải là ngoài gỗ, tức là cái sản phẩm ngoài gỗ chứ không phải là gỗ, tức là chúng ta có thể thu từ các cái dịch vụ, tức là cái thứ nhất. Cái thứ hai là các cái sản phẩm ngoài gỗ, ví dụ như là rau, mật ong, một số cái cây trồng mà gọi là cho cái medicine, tức là cái cây trồng mà cho cái dược liệu, tức là cái cây mà mình thu cái dược liệu, và những cái khác ví dụ như cá, tôm, ví dụ như vậy. Chứ chúng ta không có gọi là đụng vào cái vấn đề là chúng ta sử dụng cái đất thăng vùng, tức là hoặc là chúng ta nếu có sử dụng đi chăng nữa thì chúng ta phải sử dụng với theo cái hướng là bền vững, tức là chúng ta sử dụng nhưng mà chúng ta phải có cái cách để chúng ta duy trì, tức là chúng ta vừa sử dụng nhưng mà chúng ta vừa phát triển để chúng ta bảo đảm rằng cái đất thăng vùng của chúng ta được gọi là phát triển một cách bền vững và sử dụng bền vững, chứ chúng ta không thể mà sử dụng theo cách là chúng ta móc nước ra và chúng ta lấy đi cái năng lượng để cho cái mục đích canh tác nông nghiệp không còn. Nếu có canh tác nông nghiệp thì chúng ta cũng phải lưu ý đến cái vấn đề là làm sao chúng ta sử dụng cái mô hình nông lâm kết hợp và phải giữ nước ở trên cái đất thăng vùng của chúng ta để chúng ta duy trì được cái sự hình thành của thăng vùng trong thời gian. Còn về cái câu trả lời là ở các nước như thế nào người ta sử dụng như thế nào thì cô cũng nói đây là một cái câu hỏi khó và là một cái thách thức cho tất cả những cái nước mà có sử dụng có cái thăng vùng như chúng ta sử dụng. Thì chẳng hạn như ví dụ như ở Indonesia thì em biết là cái đất thăng vùng chủ yếu là cho phát triển về cái cây cọ đó, cây cọ dầu. Thì với cái cây cọ dầu này thì người ta buộc là phải phát triển trên đất thăng vùng. Do đó là họ phải tháo nước ra cỡ khoảng tức là cỡ khoảng 40 cho đến 60 cm ở dưới cái mặt đất để cho cái cây cọ nó phát triển rất nên, chứ còn nếu mà nước nó nhiều quá thì nó cũng không thể phát triển cho năng suất tốt. Do đó là với cái 40 cm đó ở dưới mặt đất của chúng ta như vậy, nó cũng tạo ra một cái mối nguy hại về cái vấn đề là làm sao chúng ta phải bảo tồn và cái duy trì cái đất thăng vùng này cho làm sao nó mang tính gọi là bền vững. Thì
thì đó là một số đây cũng là một cái câu hỏi khó chứ không phải là gọi là dễ, tại vì nó sẽ rất khó để chúng ta có một cái con số là chúng ta sử dụng bao nhiêu, nhưng mà quan trọng là các cái dịch vụ và những cái sản phẩm ngoài gỗ là những thứ mà chúng ta hoàn toàn có thể khai thác bằng một cách rất là câu hỏi nào khác nữa? Như vậy thì chúng ta sẽ dừng cái buổi nghe và giới thiệu cái